Kính gửi quý độc giả. Tôi là một người đã dành hơn 4 thập kỷ để nghiên cứu và thực hành giáo lý nhà Phật, đồng thời cũng là một cây bút với 30 năm kinh nghiệm khám phá lịch sử và các danh nhân văn hóa. Hôm nay, trong khuôn khổ kênh Học viện Thánh Nhân, tôi xin được chia sẻ cùng quý vị một hành trình khám phá những quy luật căn bản mà vũ trụ này đang vận hành. Hiểu được những quy luật này không phải để chúng ta can thiệp vào tạo hóa, mà để sống thuận theo lẽ tự nhiên, từ đó tìm thấy sự bình an và ứng xử thông minh hơn trong cuộc sống muôn màu. Hãy bắt đầu với một nghịch lý mà có lẽ ai trong chúng ta cũng từng bắt gặp: càng chạy đuổi theo hạnh phúc lại càng lùi xa, càng cố gắng tránh né khổ đau lại càng như thể tìm đến ta. Điều này nghe có vẻ trái ngược, nhưng nó chính là biểu hiện sống động của một quy luật vũ trụ mà nếu hiểu thấu, chúng ta sẽ bước đi trên đời một cách nhẹ nhàng và ung dung hơn. 9 quy luật vũ trụ đang vận hành quanh ta. Trí tuệ nhân loại, từ Đông sang Tây, từ cổ chí kim, đã dần nhận ra rằng vũ trụ tồn tại và vận hành theo những nguyên tắc nền tảng. Những nguyên tắc này không phân biệt tôn giáo hay văn hóa, chúng là cốt lõi của mọi sự sống. Hiểu được chúng, ta như có được tấm bản đồ để đi trong đời, không còn bỡ ngỡ trước những thăng trầm, biến đổi. 1. Quy luật nhân quả. Bạn có để ý không? Hễ ai lâm vào cảnh khổ là miệng lại thốt ra một câu nghe quen quen: tại số tôi nó vậy. Thật ra, số phận nào cũng do chính bàn tay và cái miệng của mình tạo nên, chứ không có ông thần bí mật nào ngồi ghi chép rồi phán xử. Vậy nên, hãy tỉnh táo, quy luật nhân quả không phải chuyện mê tín, mà là một cơ chế lạnh lùng, chính xác và công bằng hơn bất kỳ bộ luật nào. Đây có lẽ là quy luật được biết đến rộng rãi nhất, và cũng là nền tảng của nhiều giáo lý triết học, tôn giáo. Quy luật này khẳng định rằng mọi hành động, suy nghĩ hay lời nói của ta đều tạo ra một năng lượng tương ứng, và năng lượng đó sớm muộn sẽ quay trở lại với ta dưới một hình thức nào đó. Gieo nhân nào, gặt quả ấy. Trong Phật giáo, giáo lý nghiệp báo là một cách diễn giải sâu sắc về nhân quả. Nó không đơn giản là sự trừng phạt hay tưởng thưởng, mà là một quá trình vận hành tự nhiên, khách quan như định luật vạn vật hấp dẫn. Khi ta ném một hòn đá xuống nước, sóng sẽ lan tỏa. Khi ta gieo một hạt giống tốt, với đủ nhân duyên, cây tốt sẽ mọc lên. Đức Phật từng nói về tứ diệu đế. Đầu tiên là khổ đế, đời là bể khổ. Nhưng khổ không phải để than, mà để nhận diện. Như bác sĩ chẩn đoán bệnh, rồi tìm nguyên nhân, mới đưa ra cách chữa. Nhân quả cũng vậy, nếu ta đang khổ, hãy truy nguyên nhân. Nếu nguyên nhân nằm trong chính hành động của ta, vậy thì tương lai cũng có thể thay đổi nhờ hành động mới. Đây chính là tinh thần khoa học, không mê tín, không cúi đầu xin xỏ, mà nhìn thẳng vào sự thật. Nhân quả không phải câu chuyện dọa nạt. Ở nông thôn, mỗi lần trẻ con nghịch ngợm là y như rằng có người hù, coi chừng bị quả báo đó. Thế là trong đầu bọn trẻ hình thành ý niệm nhân quả giống như một màn tra tấn từ trên trời giáng xuống. Lớn lên, nhiều người vẫn nghĩ nhân quả là cây roi vô hình. Nhưng Phật đâu có dạy thế. Ngài chỉ ra rằng nhân quả chính là mối liên kết giữa hành động và kết quả. Giống như gieo hạt xoài thì ra trái xoài, gieo hạt ớt thì cây sè. Không ai gieo thói lười biếng mà gặt thành công. Không ai gieo sự gian dối mà mong có lòng tin bền vững. Hãy thử quan sát việc nhỏ nhất, ăn uống. Bạn thích ăn đồ nhanh, uống rượu, thức khuya, hút thuốc. Nhân quả lập tức ghi nhận, cơ thể bạn yếu dần, bệnh viện trở thành nhà trọ thường xuyên. Đó không phải sự trừng phạt, mà là kết quả tự nhiên. Đến lời nói, hôm nay bạn khen một người thật lòng, họ sẽ nhớ và dành cho bạn sự tôn trọng. Nhưng nếu bạn buông một câu mỉa mai, nó sẽ gieo hạt ngờ vực. Sau này, khi bạn cần họ giúp, nhân quả sẽ trả lời bằng một nụ cười lạnh. Có người ăn chơi thâu đêm, phá sức, rồi sáng ra cầu Phật cho sức khỏe. Người khác làm ăn gian dối, hối lộ, nhưng lại thích làm vài cái công đức tượng trưng để gỡ gạc. Thế nhưng nhân quả đâu có dễ dụ. Nó không ghi nhận số tiền bạn cúng bao nhiêu, mà ghi nhận tâm bạn gieo hạt gì. Bạn cúng chùa bằng tiền bất chính, thì hạt bạn gieo vẫn là hạt độc, cây mọc lên chỉ ra thêm trái đắng. Ứng xử cũng vậy, sống biết nhường nhịn, bạn tạo ra vòng tròn tương hỗ. Sống ích kỷ, bạn tạo ra sự cô lập. Không cần phải chờ kiếp sau, chỉ cần một tuần là thấy kết quả.
Một đất nước mà quan chức xem tiền công như tiền nhà thì kết quả là lòng dân ly tán. Doanh nghiệp nào gian dối sản phẩm, trốn thuế thì niềm tin thị trường tan rã. Ngược lại, nơi nào đầu tư vào giáo dục, vào đạo đức, vào niềm tin lâu dài, nơi đó nhân quả sẽ đem lại sự thịnh vượng. Hãy nhìn vào những tập đoàn thành công bền vững, họ không chỉ bán hàng, họ gieo hạt niềm tin. Khi khủng hoảng đến, niềm tin ấy chính là vốn liếng. Nhân quả không bỏ sót một ai, dù là ông chủ nhỏ ở chợ hay một tổng giám đốc nghìn tỷ. Cái hay nhất của nhân quả là nó trả lại cho ta quyền làm chủ đời mình. Thay vì suốt ngày hỏi tại sao tôi khổ, ta bắt đầu hỏi tôi đã gieo gì. Thay vì cầu xin ai đó giải cứu, ta bắt đầu gieo lại hạt mới. Đây là lối sống chủ động, thông minh. Người hiểu nhân quả không còn ngồi trách móc cha mẹ, xã hội, số phận. Họ biết rõ, mỗi hành động hôm nay là vốn liếng cho ngày mai. Nhân quả không đợi ta tin mới vận hành. Nó giống như lực hút trái đất, bạn không tin thì bạn vẫn rơi như thường. Vậy nên, thay vì sợ hãi nhân quả, hãy dùng nó như la bàn. Mỗi lần bạn chuẩn bị hành động, hãy tự hỏi, hạt giống này mai kia sẽ nảy thành trái gì? Nếu câu trả lời khiến bạn mỉm cười, hãy gieo. Nếu câu trả lời khiến bạn rùng mình, hãy dừng. Người sống thấu hiểu nhân quả sẽ bớt oán trách, bớt kêu than, bớt tìm cách đổ lỗi. Họ điềm tĩnh như người trồng cây, gieo hạt lành, chăm bón tử tế, rồi kiên nhẫn chờ hoa trái. Thay vì oán trời trách đất khi gặp chuyện không hay, hãy quay lại nhìn nhận những nhân duyên mình đã tạo ra trong quá khứ. Ngược lại, khi muốn có một kết quả tốt đẹp trong tương lai, ngay bây giờ hãy bắt đầu gieo những hạt giống tốt lành. Một lời nói tử tế, một hành động giúp đỡ, một suy nghĩ tích cực, tất cả đều là những hạt giống quý giá. Khi hoa nở, đó không phải phép màu, mà là sự vận hành bình thường của quy luật. Nhưng chính sự bình thường ấy lại đem đến một đời sống phi thường, tự do, chủ động và bình an. Quy luật này dạy ta tính chịu trách nhiệm hoàn toàn với cuộc đời mình. 2. Quy luật tuần hoàn. Vạn vật trong vũ trụ này đều vận động theo chu kỳ. Ngày rồi đến đêm, xuân qua hè tới, trăng tròn rồi lại khuyết, thủy triều lên rồi lại xuống. Đời người cũng vậy, có lúc thăng, lúc trầm, có giai đoạn thuận lợi và giai đoạn khó khăn. Không có mùa đông giá lạnh thì cây cối không thể tích lũy năng lượng để đâm chồi nảy lộc vào mùa xuân. Trong Phật học, mọi hiện tượng đều nương nhau mà sinh và diệt. Đó là duyên khởi. Khi nhân và các trợ duyên hội tụ thì một pháp xuất hiện. Khi các duyên rời đi thì pháp ấy tàn lụi. Cái nhìn này giải thích vì sao cuộc đời không hề đứng yên và vì sao không có một kết quả nào rơi từ trời xuống. Cùng lúc, vô thường nhắc ta rằng mọi thứ đều đổi thay. Thân thể già đi, cảm xúc đến rồi đi, triều đại thịnh rồi suy. Không có gì đóng băng vĩnh viễn. Thấu suốt vô thường, ta ngừng níu kéo những gì đã qua và biết đầu tư đúng vào những gì đang đến. Hiểu được quy luật này, ta sẽ bớt đi sự bám chấp vào những gì đang có và bớt sợ hãi khi đối mặt với mất mát, thay đổi. Mọi thứ rồi sẽ qua đi, và một chu kỳ mới sẽ bắt đầu. Khi đang ở trong giai đoạn khó khăn, hãy nhớ rằng đây chỉ là một phần của vòng tuần hoàn, và nó sẽ không kéo dài mãi mãi. Ngược lại, khi đang ở đỉnh cao, hãy sống khiêm tốn và biết chuẩn bị tinh thần cho những bước chuyển tiếp. Cơ thể người vận hành theo nhịp sinh học gắn với chu kỳ sáng tối của trái đất. Việc ăn ngủ làm việc trái nhịp kéo theo rối loạn chuyển hóa và tâm lý. Hãy chọn 1 đến 2 khung tập trung sâu mỗi ngày rồi nghỉ ngắn để phục hồi. Coi nghỉ ngơi là một phần của chu kỳ làm việc chứ không phải phần tội lỗi. Hãy giao ước những khoảng lặng, bữa cơm không điện thoại, tối cuối tuần dành cho chuyện trò. Đó là chu kỳ tái tạo niềm tin. Khi một tuần mỏi mệt trôi qua, mái nhà cần một nghi thức hồi phục. Không đều kỳ, tình thân cạn kiệt như ao nước mùa nắng. Trong tự nhiên, quần thể sinh vật dao động theo chu kỳ con mồi và kẻ săn mồi. Khi mồi nhiều thì thú săn tăng, săn nhiều quá thì mồi giảm, rồi thú săn cũng giảm. Sau đó chu kỳ lặp lại. Đây không phải chuyện ngẫu hứng mà là mô hình đã được mô tả rõ trong sinh thái học. Tôn trọng nhịp của tự nhiên. Sản xuất và tiêu dùng không nên vượt quá khả năng tái tạo của hệ sinh thái. Bài học từ chu kỳ sinh thái cho thấy đẩy một cực quá xa thì cực kia sẽ bật lại, và cái giá phải trả luôn đắt đỏ hơn tưởng tượng. Trong kinh tế,
các nhà nghiên cứu đã xác định rõ những giai đoạn đỉnh và đáy của hoạt động kinh tế. Mở rộng là trạng thái bình thường, suy thoái tuy ngắn hơn nhưng luôn trở lại. Từ chối sự thật này chỉ khiến kế hoạch tài chính mong manh. Các nhà kinh doanh hãy học cách quản trị theo mùa. Thời điểm mở rộng hãy tích lũy đệm an toàn để đi qua suy giảm. Đầu tư dài hạn vào văn hóa và uy tín vì đó là hạt giống mang lại quả ngọt trong chu kỳ kế tiếp. Khi thị trường nguội, tạm chậm lại để sửa những lỗi nền tảng. Những nơi có chu kỳ là kẻ thù thường vấp ngã ngay khi gió đổi chiều. 3. Quy luật hấp dẫn. Phật học nói điều gì? Kinh điển dạy rằng tâm dẫn đầu các pháp, tâm là chủ, các pháp do tâm tạo. Khi tâm thiện và hành động thiện được gieo đều đặn, an vui theo sau như bóng không rời hình. Ngược lại, tâm nhiễm ô dắt tay hành động sai lạc thì khổ não đuổi theo. Nội dung cốt lõi ở đây là trách nhiệm cá nhân và sức mạnh của thói quen, không phải phép gọi vũ trụ mang quà về. Khoa học tâm lý hiện đại bổ sung một mảnh ghép quan trọng. Để biến ước mơ thành kết quả, người hiệu quả thường làm hai việc cùng lúc. Một là đối chiếu ước mơ với chướng ngại thật đang chặn đường. Hai là gắn vào đó những kế hoạch nếu thì rõ ràng. Nhiều tổng quan cho thấy chiến lược đối chiếu tinh thần cộng kế hoạch giúp gia tăng nỗ lực và tỷ lệ hoàn thành mục tiêu trong nhiều bối cảnh khác nhau từ học tập đến sức khỏe. Quy luật này nói rằng những thứ giống nhau sẽ thu hút lẫn nhau. Năng lượng mà ta phát ra qua suy nghĩ và cảm xúc sẽ thu hút những hoàn cảnh, con người và sự việc có cùng tần số rung động đó. Nếu ta liên tục tập trung vào sự sợ hãi, lo lắng, ta sẽ thu hút thêm nhiều tình huống đáng sợ và lo ngại. Nếu ta tập trung vào lòng biết ơn và niềm vui, ta sẽ thấy cuộc sống xuất hiện nhiều điều đáng biết ơn và vui vẻ hơn. Ứng dụng của quy luật này là hãy chú tâm vào điều bạn thực sự muốn, chứ không phải vào điều bạn không muốn. Nuôi dưỡng một tâm trí tích cực, lạc quan chính là chìa khóa để tạo ra một cuộc sống như ý. Trí tuệ Phật học nhắc ta rằng tâm thiện dẫn đường cho hành vi đúng và tạo ra vòng hấp dẫn lành. Khoa học nhắc ta rằng mục tiêu cần đôi cánh của kỷ luật và phương pháp. Khi hai đường này gặp nhau, cuộc đời có trọng lực đủ mạnh để kéo ước mơ về phía có thể. 4. Quy luật cho và nhận. Bạn muốn đời cho mình nhiều hơn nhưng mỗi ngày chỉ cho đi vài cái nút thích và một lời hứa để mai tính. Nếu quy luật cho và nhận là cái cân thì nhiều người đang đặt kỳ vọng lên đĩa này và đặt không khí lên đĩa kia. Vũ trụ vận hành như một dòng chảy năng lượng liên tục. Sự giữ lại, bám chấp sẽ làm tắc nghẽn dòng chảy này. Khi ta cho đi, ta thực sự đang tạo ra khoảng trống để đón nhận những điều mới mẻ. Điều này không chỉ áp dụng cho vật chất, mà còn cho tình yêu thương, lòng tốt, sự quan tâm và tri thức. Trong Phật học gốc rễ của quy luật này là bố thí. Bố thí không chỉ là bỏ tiền vào hòm công đức mà là mở lòng, mở thời gian, mở trí tuệ để nâng người khác đứng dậy. Truyền thống Dana được ghi nhận rộng khắp và giữ vai trò nền tảng trong sinh hoạt Phật giáo từ xưa đến nay. Trong kinh tế học thực nghiệm, các trò chơi trao quà cho thấy khi người sử dụng lao động trả hào phóng và tôn trọng chuẩn mực thì người lao động đáp lại bằng nỗ lực cao hơn mức cân bằng cạnh tranh. Quy luật đáp trả không biến mất trước thị trường mà âm thầm định hình hiệu suất. Cho không phải mất và nhận không phải trúng số. Quy luật cho và nhận là một vòng tuần hoàn đạo đức và xã hội. Phật học đặt trọng tâm vào tâm và nhân duyên. Khoa học cho thấy lợi ích sinh học, tâm lý và hợp tác. Khi ta kiên trì gieo hạt đúng và gieo đều, đời sống dần hình thành một trường hấp dẫn lành. Đó không phải phép màu mà là hệ quả có thể kiểm chứng từng ngày. Tuy nhiên, cho đi phải xuất phát từ tấm lòng chân thành, không vì vụ lợi. Nếu cho đi với mong cầu được đền đáp, đó không còn là sự cho đi thuần túy nữa, mà đã trở thành một giao dịch, và năng lượng của nó sẽ khác biệt. Hãy cho đi một cách vô tư, và bạn sẽ nhận lại theo cách mà bạn không ngờ tới. 5. Quy luật về sự thích nghi. Bạn muốn giữ một kế hoạch cố định rồi mong cuộc đời mãi hiền lành. Tin xấu là vũ trụ liên tục đổi bài. Tin tốt là con người có thể đổi nhanh hơn khi biết cách thích nghi đúng. Nếu không tin, cứ nhìn lại chính bạn của 3 năm trước rồi mỉm cười. Quy luật này, hay còn gọi là vô thường trong Phật giáo, khẳng định rằng không có gì là mãi mãi không thay đổi. Mọi thứ, từ cảm xúc, suy nghĩ, cơ thể, đến các mối quan hệ và hoàn cảnh, đều đang trong trạng thái biến đổi không ngừng. Khổ đau hay hạnh phúc rồi cũng sẽ thay đổi. Hiểu được vô thường giúp ta bớt bám víu vào những thứ đang có và bớt sợ hãi trước những mất mát.
Nó dạy ta trân quý khoảnh khắc hiện tại, vì đó là tất cả những gì ta thực sự sở hữu. Khi gặp khó khăn, hãy nhớ rằng mọi thứ rồi cũng sẽ qua. Khi hạnh phúc, hãy trân trọng nó một cách trọn vẹn. Phật học cho ta chiếc kính quan sát sự đổi thay. Vô thường nhắc rằng mọi pháp đều biến dịch. Duyên khởi chỉ ra rằng khi nhân và các duyên thay đổi thì kết quả cũng đổi theo. Vậy nên đừng hỏi vì sao mọi thứ không đứng yên. Hãy hỏi nên đi cùng nhịp đổi thay như thế nào cho có trí và có đức. Ở tầng sinh học, thích nghi là cách loài vật và cây cỏ trở nên phù hợp với môi trường nhờ chọn lọc tự nhiên. Không phải một sớm một chiều mà là tích lũy qua nhiều thế hệ. Quy luật này giải thích vì sao cùng một hệ sinh thái lại có vô vàn hình thái sống phù hợp khác nhau. Bài học gọn gàng cho đời thường là muốn tồn tại bền thì phải phù hợp. Loài nào mạnh nhất không phải là loài khỏe nhất hay thông minh nhất, mà là loài thích nghi tốt nhất với những thay đổi của môi trường. Charles Darwin đã chỉ ra điều này qua thuyết tiến hóa. Trong cuộc sống con người, sự cứng nhắc, bảo thủ, không chịu thay đổi chính là nguyên nhân dẫn đến đau khổ và lạc hậu. Thích nghi không có nghĩa là từ bỏ nguyên tắc hay dễ dãi. Nó có nghĩa là linh hoạt trong tư duy và hành động, sẵn sàng học hỏi cái mới, điều chỉnh bản thân để hòa hợp với hoàn cảnh thực tại. Một cây tre đong đưa theo gió bão sẽ sống sót, trong khi một cây sồi cứng nhắc có thể bị bật gốc. Phật học dạy tâm làm chủ các pháp. Khi tâm thiện dẫn đường, thói quen thiện được bồi đắp và đời sống thích nghi theo hướng lành. Ta kiên cố ở giá trị cốt lõi và linh hoạt ở phương tiện. Đó là tinh thần trung đạo trong ứng xử hàng ngày. Kết lại, quy luật về sự thích nghi không bảo ta gió chiều nào theo chiều đó. Nó dạy ta đọc thực tại bằng con mắt vô thường, hiểu dây chuyền duyên khởi, áp dụng khoa học của não và cơ thể, rồi hành động nhỏ mà đều. Khi làm đúng, đời sống tự chuyển từ miễn cưỡng chịu đựng sang chủ động thích nghi. Bạn không cần đợi phép màu. Bạn cần một cái nhìn tỉnh thức, vài thói quen tốt, và sự kiên trì đủ dài để não và cuộc đời kịp đổi hình. 6. Quy luật trách nhiệm. Bạn muốn cuộc đời tử tế với mình nhưng lại giao số phận cho may rủi và lời hứa sẽ bắt đầu vào tuần tới. Tin mới đây, vũ trụ không ký hợp đồng thay bạn. Quy luật trách nhiệm là tờ cam kết bạn ký với chính mình mỗi ngày. Quy luật này khẳng định rằng cuộc đời bạn, ở thời điểm hiện tại, là kết quả của những lựa chọn và hành động của chính bạn trong quá khứ. Khi bạn chấp nhận hoàn toàn trách nhiệm về mọi thứ đang xảy ra với mình, bạn sẽ lấy lại sức mạnh để thay đổi nó. Đổ lỗi cho hoàn cảnh, cho người khác chỉ khiến ta trở nên bất lực và là nạn nhân. Trong Phật học, trách nhiệm không phải khẩu hiệu đạo đức treo tường. Đó là cốt lõi của tu tập. Kinh Pháp Cú dạy rằng chính tự thân khéo điều phục mới có thể tìm được nương tựa hiếm có. Điều ác do tự mình làm, tự mình gây, tự mình sinh. Sự thanh tịnh cũng do tự mình. Không ai có thể thanh tịnh thay cho ai. Đây là điểm mấu chốt đập tan tâm lý trông đợi cứu rỗi mà bỏ quên hành động của bản thân. Trong môi trường làm việc, người tin rằng mình có quyền chủ động và chịu trách nhiệm thường có động lực, hiệu suất và sự hài lòng cao hơn. Khi tổ chức nuôi dưỡng quyền làm chủ, con người sẵn sàng nhận phần của mình thay vì đùn đẩy. Trách nhiệm không phải gánh nặng vác trên vai mà là tay lái cầm trên tay. Phật học nhắc ta tự mình là nương tựa cho mình. Khoa học nhắc ta rèn tự chủ và kỹ thuật triển khai. Khi hai đường này gặp nhau, bạn rời vị trí nạn nhân, trở thành tác giả của chính câu chuyện đời mình. Bắt đầu ngay hôm nay bằng một việc nhỏ làm cho xong và ghi lại để ngày mai tiếp tục. Chậm mà chắc, đời sẽ trả lời bạn bằng kết quả đáng nể hơn bất kỳ lời khẳng định suông nào. Có người bảo tôi sống trách nhiệm lắm. Hỏi kỹ thì lịch trình mỗi ngày gồm 3 việc chính. Trách trời, trách đất, trách deadline. Quy luật trách nhiệm không tính điểm bằng số câu than thở. Nó tính bằng số lần bạn quay lại công việc sau khi lỡ tay trì hoãn. Hãy tự hỏi, mình đã đóng góp gì, dù là nhỏ nhất, vào tình huống này. Từ đó, ta có thể bắt đầu thay đổi từ chính bản thân. Quý độc giả thân mến, 6 quy luật đầu tiên chúng ta vừa tìm hiểu chính là nền tảng cốt lõi để hình thành nên thế giới quan và cách ta phản ứng với cuộc sống. Tuy nhiên, hành trình khám phá mới chỉ bắt đầu. Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào những quy luật tinh tế hơn, quyết định cách năng lượng vận hành và chuyển hóa trong đời sống, giúp bạn không chỉ hiểu mà còn có thể ứng dụng một cách thiết thực để tạo ra những thay đổi tích cực.
Hãy tiếp tục đồng hành cùng tôi, vì những quy luật sắp tới đây mới thực sự là chìa khóa để bạn sống một đời an nhiên và thông tuệ. 7. Quy luật về sự rung động. Phật học trả lời rất mạch lạc. Tâm dẫn đầu các pháp. Khi tâm ôn hòa sáng suốt, lời nói và hành vi đi cùng hướng thiện, quả lành đến như bóng không rời hình. Khi tâm nhiễm ô, hành vi lệch lạc, khổ não theo sát như bánh xe sau chân bò. Nói cách khác, điều quan trọng không phải gắn mác tần số cho cảm xúc, mà là rèn cái tâm biết quan sát, biết chọn hành vi đúng, biết tích lũy nhân duyên lành. Khoa học hiện đại bổ sung 3 mảnh ghép quan trọng. Thứ nhất, cảm xúc tích cực như hứng thú, bình an, biết ơn có khuynh hướng mở rộng tầm chú ý và hành vi, khiến ta nhìn thấy thêm phương án và cơ hội. Hiệu ứng này đã được kiểm chứng trong nhiều nghiên cứu về cảm xúc tích cực. Thứ hai, cảm xúc có thể lan truyền qua mạng xã hội. Khi môi trường quanh ta phủ đặc từ ngữ tiêu cực, ta dễ nghiêng theo tiêu cực, dù hiệu ứng nhỏ nhưng có thật. Việc vệ sinh nguồn thông tin vì vậy không phải chuyện xa xỉ mà là kỷ luật bảo vệ hệ thần kinh. Thứ ba, chỉ số biến thiên nhịp tim liên hệ với năng lực tự điều chỉnh cảm xúc. Những người có nhịp dao động tim phong phú và linh hoạt thường điều tiết cảm xúc tốt hơn. Các thực hành thở chậm, thiền chánh niệm và lối sống điều độ giúp cải thiện khía cạnh này ở một số bối cảnh. Ở cấp độ vi mô, mọi thứ trong vũ trụ, kể cả những vật thể tưởng chừng rắn chắc, đều là những hạt năng lượng rung động liên tục. Mỗi suy nghĩ, cảm xúc, lời nói của chúng ta cũng là một dạng năng lượng có tần số rung động riêng. Cảm xúc tích cực như yêu thương, vui vẻ, biết ơn có tần số rung động cao. Cảm xúc tiêu cực như giận dữ, sợ hãi, ghen tị có tần số rung động thấp. Quy luật này gắn liền mật thiết với quy luật hấp dẫn. Khi bạn nâng cao tần số rung động của mình bằng cách nuôi dưỡng những suy nghĩ và cảm xúc tích cực, bạn sẽ tự động thu hút những người và hoàn cảnh có cùng tần số cao. Điều này giải thích tại sao một người lạc quan lại thường gặp nhiều may mắn và có mối quan hệ tốt đẹp. Bạn hãy tắt bớt nguồn rung tiêu cực từ thiết bị. Dọn dẹp bảng tin, bỏ theo dõi trang gây giận dữ, thay bằng nội dung nâng đỡ tri thức và lòng từ. Hiệu ứng lan truyền cảm xúc khiến lựa chọn này trả lãi hàng ngày. Với các mối quan hệ xã hội, hãy sắp xếp lại vòng người gần mình. Gắn kết với những người biết tôn trọng, biết làm việc cho ra việc. Khi môi trường nói năng đàng hoàng, thói quen của ta tự điều chỉnh theo. Vũ trụ có vô số dạng dao động nhưng không có trạm phát sóng nào đổi đời chỉ bằng mơ ước. Phật học trao ta chiếc la bàn tâm và chuỗi nhân duyên. Khoa học trao ta hiểu biết về cảm xúc, lan truyền xã hội và điều hòa sinh lý. Khi hai đường gặp nhau, ta không cần gắn số tần cho nỗi buồn hay niềm vui. Ta chỉ cần rèn một tâm sáng, chọn môi trường lành, luyện vài kỷ luật nhỏ mỗi ngày, rồi tự nhiên đời rung đúng nhịp người. 8. Quy luật kiên nhẫn và đúng thời điểm. Chúng ta sống trong một thời đại của tốc độ. Thức ăn phải nhanh, thông tin phải tức thì, thành công phải sớm. Chúng ta gieo hạt vào buổi sáng và chiều muộn đã sốt ruột tại sao cây chưa ra quả. Sự thúc ép vô hình ấy đã tạo ra một gánh nặng khổng lồ, khiến ta quên mất một quy luật căn bản nhất của tạo hóa. Vạn vật đều cần thời gian để nảy mầm, trưởng thành và kết trái. Đức Phật dạy về lý duyên khởi, rằng mọi sự mọi vật tồn tại và biến đổi đều do sự kết hợp của nhiều nhân duyên. Một hạt giống muốn thành cây lớn, ngoài bản thân nó, còn cần đất tốt, nước trong, ánh sáng và thời gian. Thiếu một trong những duyên ấy, quá trình sẽ không thể viên mãn. Hiểu được điều này chính là chìa khóa của sự kiên nhẫn. Chúng ta làm phần việc của mình một cách tận tâm, đó là gieo nhân tốt, tạo duyên lành, rồi tin tưởng rằng khi các duyên khác hội tụ đầy đủ, kết quả tốt đẹp ắt sẽ đến vào thời điểm thích hợp nhất. Kinh điển cũng dạy rằng hạnh nhẫn là pháp hạnh tối thắng, ý nghĩa giản dị mà sắc bén. Muốn đi đường xa thì phải giữ được nhịp, giữ được tâm bình trước khen chê, khó dễ. Người thiếu nhẫn thì hỏng việc ngay ở cửa cuối. Người có nhẫn thì biết lùi một nhịp để tiến một dặm. Nhẫn không phải nhịn nhục vô nguyên tắc, mà là tỉnh táo chọn thời khắc hành động. Quan sát thiên nhiên, ta thấy bài học vĩ đại về sự chờ đợi. Một cây sồi hùng vĩ cần hàng thập kỷ để vươn mình. Một đóa sen thanh khiết phải chờ đúng mùa mới bừng nở rực rỡ. Chúng không hề sốt ruột. Chúng lớn lên trong im lặng và kiên định. Con người chúng ta là một phần của tự nhiên,
Sao lại có thể đòi hỏi mọi thứ phải diễn ra theo ý muốn chủ quan trong nháy mắt? Vậy kiên nhẫn thực sự là gì? Điều cốt lõi cần làm rõ, kiên nhẫn không có nghĩa là khoanh tay ngồi chờ vận may. Đó là một sự chủ động tích cực. Nó là sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa nỗ lực hết mình và sự buông bỏ khôn ngoan. Bạn gieo hạt, bạn chăm chỉ tưới nước, bón phân, nhổ cỏ dại. Bạn hành động với tất cả sự tận tâm. Nhưng sau đó, bạn học cách buông bỏ sự lo lắng về việc hạt giống sẽ nảy mầm vào lúc nào, cây sẽ cao bao nhiêu. Bạn tin tưởng vào quy trình. Sự kiên nhẫn chân chính là giữ vững niềm tin và sự bình tâm khi mọi thứ đang vận hành phía sau hậu trường của cuộc sống. Trong công việc, thay vì nôn nóng đòi hỏi thăng chức hay thành công sau một vài dự án, hãy tập trung vào việc trau dồi kỹ năng mỗi ngày, xây dựng các mối quan hệ chân thành và cống hiến hết mình. Thành quả lớn là tổng hòa của hàng ngàn nỗ lực nhỏ được tích lũy một cách kiên trì. Một người thợ gốm không thể vội vàng nung một sản phẩm khi nó chưa khô ráo. Một nghệ nhân không thể tạo ra kiệt tác trong một sớm một chiều. Sự vội vàng chỉ sinh ra những sản phẩm non kém, dễ vỡ. Trong việc nuôi dạy con cái, quy luật này càng trở nên quan trọng. Cha mẹ thường sốt ruột khi thấy con mình chưa giỏi toán, chưa hay văn, hoặc chưa ngoan ngoãn như con nhà người ta. Nhưng mỗi đứa trẻ là một hạt giống riêng biệt, với thời gian phát triển và một mùa nở hoa riêng. Ép một cây xương rồng phải mọc lá như cây lúa là điều phi lý. Kiên nhẫn ở đây là đồng hành, vun sới và tạo môi trường tốt nhất cho con phát triển theo đúng tiềm năng và nhịp độ của riêng mình. Ngay cả trong các mối quan hệ, sự kiên nhẫn cũng là chất xúc tác cho sự thấu hiểu. Không có tình bạn chân chính nào được xây dựng chỉ sau một cuộc trò chuyện. Không có gia đình hạnh phúc nào không cần thời gian để vun đắp và tha thứ. Sự vội vàng kỳ vọng người khác phải hiểu mình ngay lập tức chỉ dẫn đến thất vọng và xung đột. Hãy nhớ rằng, thời điểm là thứ không thể ép buộc. Có những việc, dù ta có cố gắng đến đâu, nhưng nếu chưa đủ duyên, kết quả vẫn chưa thể thành. Ngược lại, khi thời cơ chín muồi, mọi thứ sẽ diễn ra một cách thuận lợi và tự nhiên đến không ngờ. Việc của chúng ta là chuẩn bị thật tốt và sẵn sàng đón nhận khi thời điểm ấy đến. Tóm lại, quy luật kiên nhẫn và đúng thời điểm mời gọi chúng ta sống hòa hợp với nhịp điệu tự nhiên của vũ trụ. Phật học đưa ra khung đạo đức và phương pháp qua chánh tinh tấn và hạnh nhẫn. Khoa học cho ta thước đo về tự chủ, trì hoãn thỏa mãn và các thực hành giúp giữ nhịp chú ý. Khi hai đường này gặp nhau, ta bớt bị kéo đi bởi dục tốc, biết làm sâu phần của mình và dám để thời gian ươm quả. Nó dạy ta cách hành động với tất cả nhiệt huyết nhưng không bám chấp vào kết quả. Giữ cho tâm trí luôn an nhiên tự tại. Hãy bắt đầu từ hôm nay, gieo những hạt giống tốt cho cuộc đời mình, chăm sóc chúng với tất cả tình yêu thương và sự kiên trì, rồi tin tưởng rằng mùa gặt sẽ đến vào một ngày không xa, vào đúng thời điểm tuyệt vời nhất. 9. Quy luật bù trừ. Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao có người dường như dễ dàng đạt được mọi thứ, trong khi bạn lại phải vật lộn một cách khó khăn? Sự thật là, không phải vũ trụ đang thiên vị, mà là bạn chưa thực sự hiểu về luật đền bù. Quy luật cuối cùng này là tổng hòa của tất cả. Nó chỉ ra rằng mọi thứ trong vũ trụ đều được kết nối với nhau một cách mật thiết. Vũ trụ này vận hành theo một nguyên lý cân bằng hết sức kỳ diệu. Giống như một cán cân, nếu nghiêng về bên này, ắt sẽ có sự điều chỉnh để bù đắp cho bên kia. Trong triết lý nhà Phật, điều này được thể hiện qua luật nhân quả. Mỗi hành động, mỗi sự lựa chọn đều tạo ra một hệ quả tương ứng. Luật đền bù chính là một biểu hiện của sự cân bằng đó. Nó không phải là phần thưởng hay hình phạt, mà là một sự điều chỉnh tự nhiên để duy trì trạng thái hài hòa cho toàn hệ thống. Điều này lý giải vì sao những người khiếm thị thường có thính giác và xúc giác vô cùng nhạy bén. Những nhà khoa học lỗi lạc có thể cống hiến cả đời cho nhân loại nhưng cuộc sống cá nhân đôi khi lại giản dị và cô đơn. Một nghệ sĩ tài ba có thể dễ dàng chạm đến cảm xúc của hàng triệu người qua tác phẩm, nhưng lại gặp khó khăn trong việc diễn đạt những rắc rối của chính mình. Đó không phải là sự bất công. Đó chính là cách vũ trụ vận hành để đảm bảo rằng không một ai thực sự trống rỗng hoặc thiếu thốn hoàn toàn. Khi cánh cửa này đóng lại, một cánh cửa khác sẽ mở ra, chỉ là chúng ta có đủ tĩnh tâm để nhận ra nó hay không. Quan trọng hơn, luật đền bù dạy cho chúng ta bài học về sự đánh đổi. Bạn không thể có tất cả mọi thứ cùng một lúc. Muốn có một thân hình khỏe mạnh,
Bạn phải đánh đổi bằng những lần từ chối đồ ăn nhanh hấp dẫn và những giờ luyện tập đổ mồ hôi. Muốn có sự nghiệp thăng tiến vượt bậc, bạn có thể phải chấp nhận hy sinh thời gian dành cho gia đình và bạn bè. Muốn có sự bình an trong tâm hồn, bạn phải từ bỏ những tham vọng thái quá và những phiền não không đáng có. Sự thật then chốt nằm ở chỗ, những người trông có vẻ thành công dễ dàng thực chất đã và đang chấp nhận những sự đánh đổi mà chúng ta không nhìn thấy. Họ có thể đang đánh đổi sức khỏe, các mối quan hệ, hoặc những thú vui riêng tư. Thay vì nhìn vào thành quả của người khác để rồi tự ti hoặc ghen tị, chúng ta nên tập trung vào việc hiểu rõ bản thân mình muốn gì và sẵn sàng đánh đổi những gì. Vậy làm thế nào để sống hài hòa với luật đền bù? Thứ nhất, hãy ngừng so sánh bản thân với bất kỳ ai. Mỗi người là một tiểu vũ trụ với những quy luật đền bù riêng. Việc so sánh chỉ khiến ta thêm mệt mỏi và không nhận ra những giá trị độc nhất mà mình đang sở hữu. Thứ hai, hãy thành thật với chính mình về những sự đánh đổi. Khi đưa ra một lựa chọn quan trọng, hãy tự hỏi, để có được điều này, tôi phải từ bỏ điều gì? Sự đánh đổi đó có xứng đáng không? Câu trả lời sẽ giúp bạn đi đúng hướng và ít hối tiếc hơn. Thứ ba, học cách trân trọng những gì mình đang có. Thay vì tập trung vào điểm thiếu sót, hãy khám phá và nuôi dưỡng những thế mạnh tiềm ẩn mà vũ trụ đã ban tặng để bù đắp cho bạn. Có thể bạn không giỏi diễn thuyết, nhưng bạn lại có khả năng lắng nghe tuyệt vời. Có thể bạn không giàu có về vật chất, nhưng bạn lại sở hữu một đời sống tinh thần phong phú. Luật đền bù cuối cùng minh chứng cho một sự công bằng tuyệt đối. Vũ trụ không bao giờ lấy đi của ai tất cả mà không để lại một thứ gì đó có giá trị. Hãy tin tưởng vào điều đó. Hãy sống trọn vẹn với những lựa chọn của mình, chấp nhận sự đánh đổi như một lẽ tự nhiên và khám phá sự bù đắp kỳ diệu mà cuộc sống dành riêng cho bạn. Chúng ta vừa cùng nhau đi qua một hành trình khám phá 9 quy luật căn bản của vũ trụ. Mỗi quy luật đều là một viên ngọc quý, và khi kết hợp lại, chúng tạo thành một bức tranh toàn cảnh về cách thế giới vận hành. Hiểu được chúng, bạn đã nắm trong tay chìa khóa để không còn cảm thấy bất an hay bối rối trước những biến cố cuộc đời. Thay vào đó, bạn có thể sống một cách chủ động, bình an và hài hòa hơn. Nhưng liệu hiểu là đủ? Phần kết của bài viết sẽ chỉ cho bạn cách kết nối tất cả những quy luật này thành một lối sống thực tiễn, giúp bạn biến tri thức thành trí tuệ và hành động cụ thể mỗi ngày. Đừng bỏ lỡ phần kết luận quan trọng này. Sống thuận theo lẽ tự nhiên. 9 quy luật này không phải là những điều điều xa rời thực tế. Chúng là những nguyên lý sống động đang diễn ra trong từng hơi thở, từng suy nghĩ và từng sự kiện trong đời sống hàng ngày của chúng ta. Hiểu và ứng dụng chúng không phải để trở thành một triết gia, mà để trở thành một con người thông tuệ, biết cách sống hòa hợp với dòng chảy của vũ trụ. Sống thuận theo tự nhiên không có nghĩa là buông xuôi, phó mặc. Ngược lại, nó đòi hỏi sự tỉnh thức và nỗ lực rất lớn. Đó là tỉnh thức để nhận biết những quy luật đang tác động trong cuộc sống của mình. Khi một sự việc xảy ra, hãy thử xem nó liên hệ đến quy luật nào. Nỗ lực để điều chỉnh. Sau khi nhận biết, chúng ta chủ động điều chỉnh suy nghĩ, lời nói và hành động của mình để phù hợp với các quy luật. Ví dụ, khi hiểu luật nhân quả, ta sẽ cẩn trọng hơn trong từng hành vi. Khi hiểu luật tập trung, ta sẽ chú tâm vào những điều tích cực. Buông bỏ để đón nhận, thực hành sự buông bỏ những mong cầu, định kiến và sự kiểm soát. Hãy làm hết sức mình với ý định tốt đẹp nhất, rồi tin tưởng rằng vũ trụ sẽ sắp xếp mọi thứ một cách hoàn hảo theo đúng thời điểm của nó. Khi bạn sống thuận theo các quy luật, bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Bạn không còn vật lộn một cách vô vọng với những thứ nằm ngoài tầm kiểm soát. Bạn trở thành một người lái đò thông thái, biết lợi dụng sức nước của dòng sông để đưa con thuyền đời mình đến bến bờ bình an và hạnh phúc. Quý độc giả thân mến, tri thức chỉ thực sự trở thành sức mạnh khi nó được áp dụng. Tôi đã dành cả đời mình để chiêm nghiệm và thực hành những điều này, và tôi cam đoan rằng chúng có sức mạnh chuyển hóa cuộc sống một cách kỳ diệu. Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Đừng cố gắng ôm đồm tất cả. Hãy chọn ra một hoặc hai quy luật mà bạn cảm thấy cần thiết nhất cho giai đoạn hiện tại của mình. Có thể bạn cần thực hành sự biết ơn để nâng cao rung động. Có thể bạn cần rèn luyện sự kiên nhẫn. Hoặc đơn giản là ý thức hơn về những hạt giống nhân quả bạn đang gieo trồng mỗi ngày. Hãy chia sẻ bài viết này đến những người bạn quan tâm, để cùng nhau tạo ra một cộng đồng những người sống tỉnh thức và thông tuệ.
Kênh Học viện Thánh Nhân của chúng tôi sẽ tiếp tục là nơi đồng hành cùng bạn, đi sâu vào từng quy luật, từng bài học ứng xử, để giúp bạn tìm ra lối sống bình an và cách ứng xử thông minh. Hãy nhấn nút đăng ký kênh và biểu tượng chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Mỗi lượt đăng ký của bạn chính là một nhân duyệt tốt lành, không chỉ giúp bạn tiếp cận tri thức mà còn góp phần lan tỏa những giá trị tích cực đến với cộng đồng. Kính chúc quý vị một đời sống an lạc và trí tuệ.